cảnh này ở chỗ này, con đường này á, vài năm nữa là hết nhìn thấy rồi, ở mấy cái ruộng vậy. Có nắng lên mới đẹp, rồi mây áng mây thành thử ra nó không có rõ nữa, cái này nó lên nè, nắng nó vô ra. Quê nhà tôi ơi, xứ đoài xa vắng, khói chiều mênh mông, sông Đà buông nắng, nhớ thương làng quê, lũy tre bờ đê, ước mơ trở về nghe mẹ hiền ru bên thềm đá cũ. Quê nhà tôi ơi, con đường quá ngó, bóng mẹ liêu xiêu trong chiều buông gió, nhớ thương đàn con biết phương trời nào. Khi ta sang đất bằng lại á, người ta mới cho nước vô, người ta mới xả, hình như cho nước vô rồi phải chưa, rút nước ra nữa rồi người ta mới xả, xả tới cái lúa nó lên được chút xíu, người ta kêu bằng cái mạ, người ta mới bắt đầu người ta cho nước vô. Bò này lớn, cái bò này bự. Người ta bừa thì người ta đứng trên cái bàn bừa, còn người ta cài thì người ta đi sau cái cây cài. Quê nhà tôi ơi, ba vì xanh tím, nón chiều che ngang, mắt chiều hoang vắng, những đêm mùa đông, khói hương trầm bay, bóng cha ngồi đây, ngọn đèn lung lay, bức tường vôi trắng. Quê nhà tôi ơi, quê người con không, ta đứng lên cây bừa, ta lấy sức nặng của con người đè cái bừa xuống, đặng bừa đất cho nó bẩy ra, đặng cho nó bằng lại. Núi này núi dài, xứ ngoài xa mong khói chiều mênh mông sông Đà buông nắng nhớ thương làng quê lũy tre bờ đê ước mơ trở về nghe mẹ hiền ru bên thềm đá cũ quê nhà tôi ơi con đường quang ngó liêu xiêu trong chiều buông gió nhớ thương đàn con biết phương trời nào áo nâu mùa đông thương mình bắt thêm thiếu nắng có nắng vô mới đẹp. Mấy cái bối cảnh như thế rồi hết nắng luôn. Này nè, hãy gặp mà không quay không chụp phải là khó gặp lại lắm. Mình đi thì mình gặp thì mình quay. Ngồi xuống dưới xuống ruộng thì bị mấy cây lúa nó án hết. Hình như là nó hôn khối cho con bò, tại vì bị mấy con gì nó cắn hay gì. Biết phải không? Sân đình thương anh một mình nhớ em. À ơi em đi lấy chồng anh vẫn một mình. Gốc này có bò có chùa luôn.